dáng đẹp nữa. Bây giờ hai người giả bộ hái hoa giùm hội đi. Này giả bộ hái hoa này vậy nè, giả bộ đụng cái mai vậy nè. Đó, cô dâu ơi đi sát vô ông xã chút, đẹp không tả nổi luôn. Hỏi làm gì hết, đẹp xuất sắc luôn.
những mệt nhoài, những mệt nhoài. Chúng ta đã được mấy, chúng ta đã được mấy. Mình đi như sớm mai, mình đi như sớm mai. Em đã đi trốn với anh, mình đi đến nơi có biển bạc núi xanh. Chạy con xe anh chở em chồng chồng, mình phóng tầm mắt ngắm chân trời mới văng. Và sẽ là những bước đi không có tiếng chuông báo thức, và tất cả điều đó làm anh thấy hào hứng.